cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Những linh hồn trên chuyến phà Hậu Giang. Năm 1998, nhân dịp nghỉ lễ, Khánh, một bác sĩ có tiếng ở Sài Gòn, quyết định về Cần Thơ thăm gia đình. Đêm hôm ấy, chuyến xe đến bến phà Hậu Giang đúng 12 giờ khuya. Trời tối đen như mực, dòng sông mênh mông phản chiếu ánh đèn vàng leo lắt trên phà. Không khí lành lạnh khiến Khánh bất giác kéo cao cổ áo, bước ra ngoài hóng gió cho tỉnh táo. Đứng tựa vào lan can phà, Khánh thả hồn theo dòng nước lặng lờ. Bỗng, một giọng nói dịu dàng cất lên bên cạnh. Anh cũng thích ngắm sông khuya à? Khánh quay sang, bắt gặp một cô gái mặc chiếc áo dài trắng, mái tóc dài buông lơi trên bờ vai gầy. Khuôn mặt cô thanh tú nhưng xanh xao đến lạ, đôi mắt sâu thẳm như chứa đựng nỗi buồn vô tận. Cô mỉm cười nhẹ nhẹ, đôi môi nhợt nhạt như vừa trải qua một cơn bệnh nặng. Họ nói chuyện với nhau một hồi, Khánh cảm thấy cô gái này có điều gì đó thật kỳ lạ. Giọng cô nhẹ nhàng nhưng ẩn chứa chút gì đó xa xăm. Khi Khánh hỏi cô đang đi đâu, cô chỉ khẽ đáp: "Em đi tìm người thân. Họ bỏ rơi em trên chuyến phà này 2 năm trước." Nghe đến đó, Khánh giật mình, chống ngực đập thình thịch. Cô gái vẫn giữ nụ cười nhợt nhạt, nhưng ánh mắt như xoáy sâu vào tâm can anh. Cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng, Khánh lắp bắp hỏi lại: Cô nói sao?" Cô gái chỉ cúi đầu, giọng nói nhỏ dần như tiếng gió thoảng: "Em đã chết trên chuyến phà này. Anh có thể giúp em tìm về nhà không?" Khánh hoảng hốt quay đi tìm người để hỏi chuyện, nhưng khi quay lại, cô gái đã biến mất. Chỉ còn lại làn sương trắng lảng bảng trôi trên mặt nước. Từ hôm đó, Khánh không bao giờ quên được đêm kỳ lạ ấy. Người dân quanh vùng kể lại rằng từng có một cô gái mất tích trên chuyến phà vào đúng 12 giờ đêm, và từ đó ai đi ngang cũng thấy bóng dáng cô lặng lẽ đứng bên lan can, chờ đợi một người có thể đưa cô trở về. Sau đêm gặp cô gái trên chuyến phà, Khánh không thể nào xóa nhòa hình ảnh đó khỏi tâm trí. Mỗi khi nhớ lại, anh cảm thấy như có một làn gió lạnh luồn vào sâu trong tâm hồn. Nhưng không lâu sau, những hiện tượng kỳ lạ lại tiếp tục xảy đến. Khoảng 1 tuần sau, Khánh lại có dịp đi qua phà Hậu Giang vào đêm khuya. Lần này, anh đi một mình và chuyến phà vẫn vắng vẻ như đêm hôm trước. Khi phà bắt đầu xuôi dòng, Khánh đứng dựa vào thành phà, lặng lẽ ngắm nhìn dòng sông mờ ảo dưới ánh trăng. Đột nhiên, một cảm giác lạnh lẽo bao trùm lên cơ thể anh. Anh quay lại, nhưng không thấy ai. Cảm giác như có ai đó đang đứng sau lưng, khẽ thở dài. Lướt qua ánh đèn vàng nhợt nhạt, Khánh bất chợt nhận ra một bóng dáng mờ ảo xuất hiện bên cạnh. Chính là cô gái hôm trước. Lần này khuôn mặt cô đã nhợt nhạt hơn, đôi mắt như đen kịt, không còn ánh sáng. Cô gái nhìn Khánh với vẻ buồn bã, rồi không nói gì. Chỉ khi Khánh nhìn thẳng vào mắt cô, một nỗi sợ hãi vô hình ập đến. Cô gái mở miệng: "Anh có thấy những linh hồn khác không? Chúng vẫn quanh quẩn trên chuyến phà này, không ai giúp họ tìm được bình yên." Khánh ngẩn người, không kịp trả lời, thì từ đâu đó trên phà, những tiếng bước chân vọng lại, rồi một giọng nói khác vang lên: "Anh Khánh, sao lại bỏ quên chúng tôi?" Khánh quay lại, nhưng chỉ thấy một bóng người cao lớn, mờ mịt, lướt qua như làn sương. Anh không thể hiểu nổi chuyện gì đang diễn ra, nhưng cảm giác lạnh lẽo và sự hiện diện của những linh hồn không thể phủ nhận. Cảm thấy sợ hãi, Khánh vội vã đi tìm người lái phà để hỏi về những câu chuyện kỳ lạ. Người lái phà chỉ thở dài: "Chuyến phà này có những linh hồn mãi không thể siêu thoát. Đêm nào chúng cũng xuất hiện, nhưng chẳng ai có thể cứu giúp." Từ đêm ấy, Khánh không dám đi qua phà vào giờ khuya nữa. Anh nhận ra rằng những linh hồn không chỉ tìm về với quá khứ mà còn quay lại, luôn chờ đợi sự cứu rỗi. Thời gian trôi qua, Khánh vẫn không thể thoát khỏi những ám ảnh về chuyến phà Hậu Giang. Mỗi lần nghĩ đến nó, hình ảnh cô gái xanh xao cùng những bóng ma mờ ảo lại hiện lên trong tâm trí anh. Dù vậy, công việc bận rộn khiến anh không thể tránh được những chuyến đi qua phà vào đêm khuya. Một tối, khi Khánh lại phải đi công tác qua phà vào giờ khuya, anh cảm thấy có điều gì đó khác thường. Dòng sông vẫn như thế, tĩnh lặng và u ám, nhưng không khí đêm nay dường như đặc biệt nặng nề. Anh đứng nhìn ra ngoài, mơ màng, cho đến khi một cơn gió lạnh buốt từ đâu ùa đến, khiến anh phải rùng mình. Lần này, không có cô gái xuất hiện ngay lập tức, nhưng Khánh bỗng nghe thấy một tiếng cười khúc khích vang lên từ phía sau. Khi anh quay lại, chỉ thấy một bóng người đang ngồi co ro trong góc phà,
Ánh sáng le lói chỉ vừa đủ để anh nhận ra đó là một người đàn ông. Mái tóc dài bạc phơ, khuôn mặt nhăn nheo như thể đã sống qua hàng trăm năm. Đôi mắt ông ta ánh lên sự u sầu, như thể đã chứng kiến nhiều bi kịch đau lòng. Khánh bước lại gần, nhưng người đàn ông không nói gì. Chỉ khi Khánh hỏi, ông mới chậm rãi cất tiếng. Chuyến phà này đã mang đi rất nhiều linh hồn, không phải chỉ của những người mất trong tai nạn, mà cả những người chết vì nỗi đau không thể nào buông bỏ. Những linh hồn đó không thể siêu thoát bởi họ không muốn rời bỏ những người thân, không thể tha thứ cho những tội lỗi còn dang dở. Khánh nghe mà lạnh sống lưng. Đúng lúc đó, phà dừng lại tại bờ bên kia và người đàn ông ấy biến mất như chưa từng xuất hiện. Chuyến phà đêm đó không còn vắng vẻ như mọi khi. Khánh có cảm giác như có vô số ánh mắt đang dõi theo mình từ trong bóng tối. Mặc dù không nhìn thấy, nhưng anh biết những linh hồn ấy vẫn tồn tại quanh anh, luôn luôn chờ đợi một cơ hội để tìm được sự giải thoát. Kể từ đêm đó, Khánh không còn dám qua phà Hậu Giang vào giờ khuya nữa. Sau những lần gặp gỡ kỳ lạ trên chuyến phà, Khánh không thể nào quên được những linh hồn lẩn khuất trong đêm tối. Dù cố gắng tách mình khỏi những suy nghĩ về chúng, nhưng càng tránh né, anh càng cảm thấy có điều gì đó không đúng. Một tối, khi phải đi công tác qua phà Hậu Giang một lần nữa, Khánh không thể thoái thác. Anh quyết định sẽ đi nhanh chóng và tránh đứng lâu ngoài lan can. Phà đêm ấy vắng vẻ như mọi lần. Nhưng khi Khánh bước lên phà, anh không khỏi rợn người khi nhận thấy một không khí đặc biệt nặng nề. Mặt sông lặng lẽ trôi, nhưng có điều gì đó trong không gian khiến anh không thể yên lòng. Lúc đi qua khu vực lan can, Khánh chợt nghe thấy tiếng chân bước nhẹ trên cầu phà, như có ai đó đi lại gần mình. Anh quay lại và một lần nữa thấy cô gái xanh xao năm nào. Nhưng lần này không chỉ cô mà còn rất nhiều bóng dáng mờ ảo khác đứng lặng lẽ gần đó. Tất cả đều là những người đã khuất. Những người đàn ông, phụ nữ, trẻ em, tất cả đều đứng nhìn Khánh với ánh mắt trống rỗng. Cô gái kia tiến lên, giọng nói nhẹ nhàng nhưng lại mang theo sự lạnh lẽo kỳ lạ. Anh không thể chạy trốn được đâu, chúng tôi đã ở đây lâu rồi, không thể ra đi nếu không có sự giúp đỡ. Khánh sợ hãi nhưng cố gắng trấn tĩnh, hỏi: Các bạn cần gì? Tôi có thể giúp gì cho các bạn? Cô gái không trả lời, chỉ mỉm cười và chỉ tay về phía mặt sông. Khánh nhìn theo và thấy trên mặt nước từng hình ảnh mờ ảo dần hiện ra. Những cảnh tượng về tai nạn, những người không may mắn chết trên chuyến phà này. Tất cả họ đều là những linh hồn chưa thể siêu thoát vì chưa hoàn thành điều gì đó dang dở. Một tiếng gió thổi qua, làm sương mù bao phủ toàn bộ phà. Và khi Khánh chớp mắt một cái, tất cả các linh hồn đó đã biến mất như thể chưa từng tồn tại. Nhưng cảm giác lạnh lẽo vẫn đọng lại trong không khí. Từ đêm đó, Khánh nhận ra rằng những linh hồn ấy không bao giờ buông tha chuyến phà này. Họ vẫn tồn tại quanh đó, chờ đợi một sự cứu rỗi mà có lẽ không ai có thể mang lại. Khánh không dám đi qua phà nữa, và từ đó anh luôn nhớ rằng có những linh hồn mãi mãi không thể rời xa những nơi họ đã từng sống. Mặc dù đã trải qua không ít lần gặp những hiện tượng kỳ lạ, Khánh không thể thoát khỏi những cơn ác mộng đeo bám anh. Mỗi đêm, những linh hồn trên chuyến phà vẫn luôn hiện diện trong tâm trí anh. Không chỉ làm anh cảm thấy sợ hãi mà còn khiến anh không thể nào quên được những câu chuyện họ đã kể. Nhưng cuộc sống vẫn tiếp tục và Khánh vẫn phải đối mặt với những chuyến đi qua phà Hậu Giang. Một đêm khuya, khi phà vừa rời bến, Khánh cảm thấy lòng mình lo lắng hơn bao giờ hết. Anh không còn tự tin như những lần trước, mà giờ đây mỗi bước đi đều đầy cảnh giác. Lúc này, phà chỉ có vài hành khách, phần lớn là những người đi qua sông như anh, với vẻ mặt đăm chiêu. Khi Khánh đứng gần lan can, cảm giác lạnh buốt lại quay về. Đột nhiên, anh nghe thấy tiếng rì rầm của đám đông, tiếng cười nói nhỏ như từ xa vọng lại. Quay lại, anh thấy mình đang đứng giữa một đám người, họ mặc những bộ đồ cũ kỹ, ánh mắt hờ hững và khuôn mặt không có nét vui vẻ. Lạ thay, họ không làm gì khác ngoài việc nhìn chằm chằm vào anh. Khánh cảm thấy có điều gì đó rất sai lầm. Khi anh đi lướt qua họ, những người này bỗng quay mặt đi, như thể không muốn anh nhìn thấy sự đau khổ trong ánh mắt họ. Một người đàn ông với bộ quần áo đã rách nát, giọng nói nghẹn ngào như gió. Chúng tôi chỉ muốn được ra đi, nhưng không ai có thể giúp. Họ đã để chúng tôi ở lại đây, mãi mãi. Khánh cảm thấy tim mình nghẹn lại. Những linh hồn này không chỉ là nạn nhân của tai nạn, mà còn là những người bị bỏ rơi, không ai quan tâm.
Cảm giác tội lỗi và đau khổ tràn ngập trong lòng anh. Khi nhìn lên bầu trời, Khánh nhận ra rằng những ánh đèn trên phà đã mờ dần và không gian xung quanh trở nên mơ hồ, như thể anh đang đứng trong một cõi khác. Chuyến phà này không chỉ là con đường qua sông, mà là một hành trình đầy ma mị và tuyệt vọng của những linh hồn không thể siêu thoát. Ngay khi phà cập bến, mọi thứ trở lại bình thường. Khánh cảm thấy như mình vừa bước qua một giấc mơ, nhưng trong sâu thẳm, anh hiểu rằng những linh hồn đó vẫn còn ở lại, đợi chờ một ai đó đến giúp họ rời đi. Khánh đã không còn tự tin khi đi qua chuyến phà Hậu Giang vào ban đêm. Mỗi lần đặt chân lên phà, anh cảm giác như đang bước vào một thế giới khác, một thế giới nơi những linh hồn lặng lẽ tồn tại giữa dòng nước. Tuy nhiên, sự tò mò và cảm giác cần tìm ra sự thật đã khiến anh không thể tránh khỏi những chuyến đi tiếp theo. Một tối, khi phà chuẩn bị rời bến, Khánh đứng bên thành phà nhìn vào bóng tối bao trùm mặt sông. Chỉ có âm thanh vỗ nhẹ của nước vào thân phà, nhưng bầu không khí vẫn nặng nề, như thể có ai đó đang quan sát anh từ xa. Anh thậm chí cảm nhận được sự hiện diện của một ai đó, như có bóng dáng mờ ảo lướt qua khu vực lan can. Đột nhiên, Khánh nghe thấy tiếng thở dài phía sau. Anh quay lại và thấy một người phụ nữ đứng đó. Khuôn mặt cô phảng phất sự đau khổ, nhưng ánh mắt lại sắc lạnh đến lạ. Cô ấy nói với giọng thờ ơ, nhưng vẫn có sự nhấn mạnh trong từng từ. Anh Khánh, anh vẫn còn nhớ tôi chứ? Tôi là người đã chết trong vụ tai nạn cách đây 3 năm. Nhưng không phải là tôi muốn trả thù. Chúng tôi chỉ muốn được yên nghỉ. Khánh nhìn cô gái, cảm giác sợ hãi và đau lòng dâng lên. Anh nhận ra đó chính là một trong những linh hồn mà anh đã gặp trong những đêm trước. Cô ấy đã không thể siêu thoát vì không thể tha thứ cho chính mình và những người đã khuất. Chúng tôi không thể ra đi vì còn nỗi hận thù trong lòng. Anh có thể giúp chúng tôi được không? Cô gái tiếp tục. Đôi mắt cô ánh lên một tia hy vọng mong manh. Khánh không biết phải làm gì. Anh cảm thấy choáng váng và bối rối. Cô gái ấy không phải là người duy nhất. Những linh hồn khác đứng lặng lẽ xung quanh, nhìn anh như đang chờ đợi sự giúp đỡ. Anh cảm thấy có một kết nối mạnh mẽ giữa mình và họ. Như thể anh có thể cảm nhận được những đau đớn mà họ phải chịu đựng trong suốt thời gian dài. Nhưng khi Khánh muốn lên tiếng, phà bỗng dưng rung lắc mạnh và tất cả những linh hồn ấy biến mất trong chớp mắt. Không còn tiếng nói, không còn sự hiện diện. Khánh chỉ còn lại mình với không gian vắng lặng. Về đến bến, Khánh cảm thấy lòng mình trống rỗng. Những linh hồn trên chuyến phà Hậu Giang vẫn chưa được giải thoát và có lẽ họ sẽ mãi ở lại, chờ đợi sự cứu rỗi mà không ai có thể mang đến. Mặc dù đã có nhiều lần đối mặt với những hiện tượng kỳ lạ trên chuyến phà Hậu Giang, Khánh vẫn không thể thoát khỏi sự ám ảnh. Những linh hồn không thể siêu thoát ấy cứ quay quắt trong tâm trí anh. Và mỗi chuyến phà là một lần đối diện với sự u ám không thể tránh khỏi. Tuy vậy, vì công việc đột xuất, anh lại phải lên phà vào một đêm khuya. Phà đêm ấy yên ắng, vắng vẻ hơn bao giờ hết. Cảm giác quen thuộc của không gian tĩnh lặng khiến Khánh không khỏi bất an. Khi anh bước ra ngoài, đứng nhìn vào mặt sông đen kịt, anh nghe thấy một âm thanh rất lạ. Không phải là tiếng gió hay tiếng sóng, mà là tiếng bước chân chậm chậm, như thể ai đó đang đi lại gần mình. Khánh quay lại nhưng chẳng thấy ai. Tuy nhiên tiếng bước chân vẫn tiếp tục. Một cảm giác lạnh lẽo bao trùm khiến anh không thể đứng yên. Chợt một giọng nói yếu ớt như từ rất xa vang vẳng vào tai anh. Cứu tôi, cứu tôi. Khánh quay lại lần nữa và thấy một người đàn ông đứng đó, khuôn mặt đẫm mồ hôi, ánh mắt mờ mịt như thể đang trong cơn mê sảng. Ông ta nhìn Khánh với ánh mắt cầu cứu. Đôi tay run rẩy chỉ về phía dòng sông. Linh hồn tôi đã mất, tôi không thể ra đi. Tôi bị lạc giữa cõi sống và cõi chết, người đàn ông nói, giọng ông thều thào, đầy tuyệt vọng. Khánh cảm thấy trái tim mình thắt lại. Ông ta là một trong những linh hồn đã vướng vào một vòng luẩn quẩn không thể thoát ra. Những linh hồn ấy không phải vì những tai nạn, mà bởi sự giằng xé trong tâm hồn họ, không thể tìm được cách giải thoát. Chúng tôi không thể rời đi nếu không có sự tha thứ. Chúng tôi không thể buông bỏ được. Người đàn ông tiếp tục, ánh mắt như nhìn thấu tận cõi lòng Khánh. Khánh cảm nhận được sự đau khổ vô hạn của ông ta và những linh hồn xung quanh. Tất cả đều mang một nỗi đau không thể tả. Nhưng khi Khánh bước gần lại để cố gắng giúp đỡ, người đàn ông bỗng chao đảo và biến mất trong một làn sương mù dày đặc. Lần này, không có sự im lặng kéo dài nữa. Không gian như lặng đi, nhưng Khánh biết rằng, dù có cố gắng,
Những linh hồn ấy sẽ không bao giờ được giải thoát nếu họ không thể tha thứ cho chính mình. Khi phà cập bến, Khánh cảm thấy mình đã bước qua một lần nữa, nhưng lần này anh không thể nào quên được ánh mắt ấy. Khánh không còn tìm được sự yên bình trong những chuyến phà qua Hậu Giang. Dù đã cố gắng tránh né, nhưng mỗi khi công việc đẩy anh lên chuyến phà đêm, anh lại không thể thoát khỏi cảm giác nặng nề và u ám bao phủ nơi đây. Những linh hồn vẫn luôn hiện diện trong tâm trí anh, không thể rời xa. Một đêm khuya, khi phà lại lặng lẽ rời bến, Khánh quyết định đứng ra ngoài để hít thở không khí trong lành. Dù đã có nhiều lần gặp phải những linh hồn kỳ lạ, anh vẫn không thể quên được cảm giác lạnh lẽo mỗi lần đứng ngoài lan can. Bầu trời đêm tối đen như mực, mặt sông yên ả lạ thường. Khánh cảm thấy có cái gì đó không ổn khi nhìn về phía cuối phà. Chợt một làn gió lạnh thổi qua, mang theo một âm thanh yếu ớt như tiếng gọi từ xa. Khánh! Khánh giật mình quay lại và thấy một người phụ nữ đứng phía gần lan can, khuôn mặt nhợt nhạt, ánh mắt mơ màng. Cô ấy nhìn anh với vẻ mặt vừa quen thuộc, vừa xa lạ, như thể đang tìm kiếm điều gì đó trong anh. Anh là người cuối cùng tôi gặp trên chuyến phà này. Cô gái nói, giọng nhẹ như gió nhưng cũng đầy trầm uất. Khánh nhận ra cô gái này nhưng lại không nhớ rõ cô ta là ai. Nhưng ánh mắt cô lại khiến anh rùng mình, như thể cô ta đang cố gắng nói điều gì đó chưa hoàn thành. Cô gái tiếp tục. Ngày đó tôi cũng đứng như anh, chỉ là không ai cứu tôi. Tôi chết mà không có ai biết, và tôi không thể ra đi nếu không hoàn thành lời hứa. Khánh cố gắng nhớ lại, rồi anh bàng hoàng nhận ra cô gái chính là một trong những nạn nhân của một vụ tai nạn chìm phà xảy ra cách đây vài năm. Những người trên chuyến phà đó đã không thoát kịp và họ phải đợi người sống giúp đỡ. Khánh cảm thấy mối liên kết kỳ lạ giữa mình và những linh hồn này. Cô gái tiếp tục. Giúp tôi giải thoát. Chúng tôi không thể tự mình đi được. Lời cô như một lời van xin khẩn thiết. Khánh đứng đó, không biết phải làm gì, cảm giác tội lỗi và thương xót dâng lên trong anh. Khi anh bước gần lại, những bóng dáng mờ ảo khác lại hiện lên bao quanh cả phà. Khánh muốn giúp đỡ, nhưng trong khoảnh khắc đó, phà bỗng chao đảo mạnh rồi tất cả lại biến mất. Những linh hồn ấy đã rời đi, nhưng chỉ trong khoảnh khắc anh nhận ra rằng họ vẫn sẽ quay lại, tìm kiếm một ai đó giúp họ siêu thoát. Khi phà cập bến, Khánh cảm thấy sự im lặng kỳ lạ bao phủ. Lần này, anh không biết liệu những linh hồn ấy có được cứu rỗi hay không, nhưng anh hiểu rằng họ vẫn còn lẩn khuất đâu đó. Khánh đã dần quen với những hiện tượng kỳ lạ mà mình gặp phải trên chuyến phà Hậu Giang, nhưng dù thế, anh không thể nào yên tâm mỗi khi phải lên phà vào ban đêm. Những linh hồn, những ánh mắt vô hồn luôn theo dõi anh, khiến anh cảm thấy rằng mình đang sống trong một cõi giới giữa sự sống và cái chết. Một đêm khuya, khi phà chuẩn bị rời bến, Khánh cảm thấy bất an hơn bao giờ hết. Những cơn gió lạnh khiến anh rùng mình, nhưng lần này anh không có ý định ra ngoài nhìn sông như thường lệ. Tuy nhiên, trước khi anh kịp bước vào cabin, một cảm giác lạ lùng bao phủ anh, như thể có điều gì đó đang thay đổi. Chợt, một giọng nói quen thuộc vang lên ngay sau lưng, một giọng nói mà anh không thể nào quên. Đó là giọng của cô gái mà anh gặp trong chuyến phà trước, người đã khẩn cầu anh giúp đỡ để được giải thoát. Cô gái giờ đây đứng ngay phía sau anh, nhưng khuôn mặt cô không còn nét mờ ảo như trước, mà trở nên rõ ràng hơn, đầy nỗi đau và sự tuyệt vọng. Khánh, anh không thể cứu chúng tôi. Chúng tôi sẽ mãi ở lại đây, đợi chờ mãi mãi, cô gái nói, giọng cô yếu ớt nhưng cũng đầy sự bực bội. Khánh quay lại, định hỏi cô ta lý do, nhưng lại nhận thấy một điều kỳ lạ. Không chỉ có cô gái đó, mà xung quanh anh, những bóng hình mờ ảo khác đã xuất hiện. Tất cả đều có nét mặt giống nhau, tuyệt vọng, sợ hãi và không thể siêu thoát. Chúng tôi đã chết không thể cứu vãn, nhưng chúng tôi sẽ không bỏ đi cho đến khi có người đến và nhìn thấy chúng tôi, một người đàn ông nói với ánh mắt khắc khoải. Khánh cảm thấy ngực mình nghẹt thở. Anh không biết phải làm gì để giúp họ. Trong khi những linh hồn này vẫn đeo bám anh nhận ra rằng họ không chỉ cần sự giúp đỡ từ một người, mà họ cần được thấu hiểu và tha thứ từ chính những người đã sống. Khi phà lướt qua con sông tĩnh lặng, Khánh bỗng cảm nhận được một cơn sóng mạnh dâng lên từ lòng sông, khiến cả con tàu rung chuyển. Chỉ trong giây lát, tất cả các linh hồn đều biến mất, để lại một không gian yên tĩnh kỳ lạ. Nhưng Khánh biết, dù họ đã biến mất khỏi tầm mắt, nhưng họ sẽ không bao giờ rời khỏi tâm trí anh. Lúc phà cập bến, Khánh không còn cảm thấy sợ hãi nữa.
Tuy nhiên, một câu hỏi cứ vang lên trong đầu anh. Liệu những linh hồn này có bao giờ được siêu thoát? Khánh không thể dứt bỏ được cảm giác lạ lùng mỗi khi phải lên phà Hậu Giang vào ban đêm. Những linh hồn, những ánh mắt đượm nỗi buồn, sự tuyệt vọng cứ theo anh, ám ảnh anh không ngừng. Dù đã cố gắng tránh xa, nhưng anh biết rằng mình không thể thoát khỏi những bóng ma ấy. Một đêm, khi phà đang trên hành trình, anh cảm thấy có điều gì đó rất khác thường. Không gian đêm nay im lặng đến đáng sợ. Mặt sông tĩnh lặng, không một cơn gió, không một tiếng sóng vỗ. Khánh đứng tựa vào lan can, cảm giác kỳ lạ dâng lên trong lòng. Anh cảm thấy như có ai đó đang đứng gần, nhưng khi quay lại, không thấy bóng dáng ai. Chợt, một giọng nói mơ hồ vang lên trong không gian tĩnh lặng. Khánh, anh còn nhớ tôi không? Khánh quay lại, lần này không phải là cô gái hay người đàn ông mà anh từng gặp, mà là một thanh niên trẻ, gương mặt hốc hác, đôi mắt vô hồn nhìn vào anh. Thanh niên này mặc một chiếc áo tồi tàn, tóc rối bù như vừa từ dưới nước trồi lên. Anh là ai? Khánh hỏi, giọng anh lạc đi vì sợ hãi. Là người mà anh đã không cứu được, thanh niên đáp, giọng trầm buồn. Tôi là một trong những người trên chuyến phà đã chìm. Tôi không thể ra đi, tôi không thể để lại sự u ám này. Khánh nhận ra đây là một linh hồn khác từ chuyến phà bị chìm năm xưa. Nhưng điều khiến anh bàng hoàng không phải là việc gặp lại một linh hồn nữa, mà là sự thật mà anh vừa nhận ra. Những linh hồn này không phải chỉ cần sự giúp đỡ hay lời cầu nguyện, mà họ còn muốn được nhắc đến, muốn được nhớ đến. Chúng tôi không thể yên nghỉ nếu không ai nhớ đến chúng tôi, nếu không ai thấu hiểu nỗi đau mà chúng tôi phải chịu đựng. Thanh niên nói, ánh mắt mờ đi, như thể linh hồn anh ta đang dần tan biến. Khánh đứng sững người, không biết phải làm gì. Trong lòng anh dâng lên một cảm giác tội lỗi khôn nguôi. Khi phà cập bến, tất cả những linh hồn ấy bỗng biến mất, để lại một không gian im lặng như chưa từng có gì xảy ra. Nhưng Khánh không thể quên được ánh mắt của họ. Dù có muốn hay không, anh biết rằng mình đã trở thành một phần trong câu chuyện của những linh hồn vất vưởng trên chuyến phà Hậu Giang. Khánh hiểu rằng, dù cuộc đời có tiếp diễn, nhưng những linh hồn ấy sẽ mãi tồn tại trong ký ức của anh, là minh chứng cho sự bất lực của con người trước cái chết và sự đợi chờ không bao giờ có hồi kết. Khánh đã dần quen với sự hiện diện của những linh hồn trên chuyến phà Hậu Giang, nhưng sự yên tĩnh bao phủ vào mỗi đêm vẫn thể khiến anh cảm thấy an tâm. Mỗi lần phà chuẩn bị khởi hành, một cảm giác bất an lại xâm chiếm anh. Liệu đêm nay anh sẽ gặp phải những linh hồn nào? Và liệu lần này anh có thể làm gì để giúp họ? Một đêm, phà lại bắt đầu cuộc hành trình quen thuộc. Khánh đứng trên bung, mắt dõi theo mặt sông đen kịt. Đêm nay có cái gì đó khác thường. Một sự yên lặng nặng nề và bức bối phủ kín không gian. Khi phà vừa rời bến, anh cảm nhận được một sự hiện diện lạ lùng. Chợt, một bóng người xuất hiện ngay cạnh anh, khiến Khánh giật mình quay lại. Đó là một người phụ nữ trung niên, khuôn mặt gầy gò, tóc bạc trắng, ánh mắt trống rỗng như không có tâm hồn. Cô ta đứng im lặng nhìn ra sông, như thể không hề nhận ra sự có mặt của Khánh. Cô là ai? Khánh hỏi, không thể kìm nén sự lo lắng trong lòng. Cô gái không trả lời, chỉ khẽ lắc đầu. Khánh bối rối nhìn quanh, cảm giác có gì đó rất kỳ lạ. Đột nhiên, cô gái mở miệng, giọng nói yếu ớt, như từ một nơi xa xôi vọng về. Chúng tôi không bao giờ có thể rời đi, vì chúng tôi không có tên. Chúng tôi là những người bị lãng quên. Khánh chấn động, cảm giác lạnh lẽo lan tỏa khắp cơ thể anh. Anh nhận ra rằng đây không phải là linh hồn của một người đã chết trên chuyến phà trước, mà là một linh hồn khác, có thể là một trong những người đi qua phà, nhưng không ai nhớ đến, không ai biết tên, những người đã bị lãng quên. Cô không thể đi sao? Khánh hỏi, giọng anh run lên. Cô gái nhìn anh, đôi mắt ấy không có sự sống, chỉ còn lại nỗi buồn vô tận. Chúng tôi không có ai để gọi tên, và cũng không ai có thể thấu hiểu nỗi đau mà chúng tôi đã trải qua. Khánh cảm thấy nghẹt thở. Anh hiểu rằng những linh hồn này không chỉ tìm kiếm sự cứu rỗi, mà họ muốn được nhớ đến, muốn có một dấu vết tồn tại trên thế gian này. Họ không thể siêu thoát nếu không có ai còn nhắc đến họ. Khi phà tiếp tục xuôi về phía bờ, Khánh cảm nhận được một cơn gió lạnh thổi qua, rồi tất cả bỗng lặng im. Cô gái và những linh hồn quanh anh bỗng dưng biến mất, chỉ còn lại không gian tĩnh mịch. Khánh không còn nhìn thấy họ nữa, nhưng anh biết rằng họ vẫn ở đâu đó, đang chờ đợi một người nhớ tên mình, một người để họ có thể rời đi. Khi phà cập bến, Khánh cảm thấy một nỗi buồn sâu thẳm trong lòng. Anh hiểu rằng
Những linh hồn này sẽ không bao giờ được giải thoát cho đến khi thế giới này không còn quên lãng những cái tên đã mất. Khánh đã sống qua nhiều đêm trên chuyến phà Hậu Giang, nhưng mỗi lần phà khởi hành, anh lại cảm thấy có điều gì đó khó tả, như thể đang đi vào một không gian khác, nơi mà ranh giới giữa sự sống và cái chết mờ nhạt đi. Những linh hồn mà anh gặp, dù đã làm anh sợ hãi, nhưng cũng khiến anh cảm thấy một sự thương cảm không thể chối từ. Một đêm mưa rào, khi phà chuẩn bị rời bến, Khánh cảm thấy một cơn gió lạnh lẽo thổi qua. Đêm nay, không gian dường như nặng nề hơn mọi khi. Mưa đập vào mặt sông, từng cơn sóng nhỏ gợn lên, nhưng bầu không khí lại chìm trong sự tĩnh lặng kỳ quái. Khánh đứng bên lan can, cố gắng giữ bình tĩnh, khi tiếng thở dài bất chợt vang lên từ phía sau anh. Anh quay lại và thấy một người đàn ông mặc bộ đồ bộ đội cũ, tóc tai rối bù, ánh mắt không có điểm dừng. Người đàn ông không nói lời nào, chỉ đứng đó nhìn Khánh. Đôi mắt anh ta mờ ảo, như thể nhìn xuyên qua anh. Khánh bối rối, không biết phải phản ứng thế nào. Anh định hỏi, nhưng người đàn ông bỗng nhiên lên tiếng, giọng nói trầm thấp, như vọng về từ rất lâu. Chúng tôi đã chết, nhưng vẫn không được yên. Chúng tôi là những người đã hy sinh cho Tổ quốc, nhưng không có ai nhớ đến chúng tôi. Phà này chính là nơi chúng tôi quay lại mỗi đêm để tìm một chút an ủi. Khánh ngỡ ngàng, người đàn ông này là một trong những linh hồn của các chiến sĩ đã hy sinh trong một cuộc chiến tranh cũ, và giờ đây họ không thể siêu thoát vì không có ai thừa nhận sự hy sinh của họ. Anh nhìn người đàn ông, lòng tràn đầy cảm giác tội lỗi và bất lực. Anh không thể giúp chúng tôi. Chúng tôi đã không được tưởng nhớ. Chúng tôi bị lãng quên, không thể ra đi. Người đàn ông tiếp tục. Giọng anh ta có chút đau đớn. Chỉ có người sống mới có thể giúp chúng tôi, nhớ đến chúng tôi và kể câu chuyện của chúng tôi. Khánh im lặng, lòng đầy thương cảm. Anh không thể làm gì hơn ngoài việc ghi nhớ lời của người lính. Khi phà tiếp tục hành trình, người đàn ông và những bóng ma xung quanh dần mờ đi trong màn mưa, nhưng cảm giác của họ vẫn còn đọng lại trong trái tim Khánh. Lần này, anh không thấy linh hồn nào khác. Tuy nhiên, anh biết rằng mình sẽ không bao giờ quên được những câu chuyện mà những linh hồn đã chia sẻ. Những người đã hy sinh mà không ai nhớ đến, họ vẫn mãi quanh quẩn trên chuyến phà Hậu Giang, chờ đợi một ngày nào đó, có ai đó nhớ đến tên họ. Một đêm, trời không mưa, nhưng không khí vẫn u ám như báo trước điều gì đó kỳ lạ. Khánh đã quen với việc gặp gỡ những linh hồn trên chuyến phà Hậu Giang, nhưng lần này, cảm giác trong lòng anh có gì đó khác biệt. Khi phà bắt đầu lướt trên dòng sông tĩnh mịch, anh lại đứng ở lan can, để đôi mắt mình hòa cùng với màn đêm vô tận. Đột nhiên, một tiếng cười khúc khích vang lên gần anh. Làn sóng của âm thanh như thể đến từ một nơi rất xa. Khánh quay lại, nhưng chỉ thấy một cô gái trẻ đứng ngay phía sau mình. Cô ta mặc một chiếc áo dài trắng, tóc dài xõa xuống, đôi mắt đen sâu thẳm. Khuôn mặt cô ấy vẫn giữ được vẻ thanh tú, nhưng lại có một nét buồn man mác. Cô là ai? Khánh hỏi, giọng anh run lên. Nhưng cô gái không trả lời. Cô chỉ đứng đó, mắt nhìn chăm chăm vào anh với một vẻ mặt khó đoán. Khánh cảm thấy một sự lạnh lẽo bao quanh mình. Anh sợ tôi sao? Cô gái cuối cùng cũng mở lời, giọng nói như một làn gió thoảng qua. Anh có thấy tôi giống một linh hồn bị lãng quên không? Khánh nuốt nước bọt, mồ hôi lạnh toát ra. Anh nhận ra rằng cô gái này không phải là một linh hồn thông thường. Cô ấy mang trong mình sự buồn bã và cô độc, như thể đã tồn tại lâu năm, nhưng chưa bao giờ được ai chú ý đến. Anh hỏi cô không thể siêu thoát sao? Cô gái nhìn anh, đôi mắt như thấm đẫm nước mắt. Tôi là người duy nhất còn lại. Chúng tôi là những người sống trong quá khứ, không có ai nhớ đến. Những linh hồn xung quanh đây đều bị lãng quên. Khánh cảm thấy một nỗi buồn sâu thẳm len lỏi trong lòng. Những linh hồn này không chỉ bị mắc kẹt vì sự đau đớn mà họ phải chịu đựng, mà còn vì sự quên lãng của những người sống. Anh không thể cứu họ, nhưng anh có thể nhớ đến họ. Cô gái mỉm cười nhẹ nhàng, như thể biết rằng anh sẽ không quên lời cô nói. Anh là người đầu tiên đã nghe câu chuyện của chúng tôi, và có lẽ đó là sự cứu rỗi duy nhất mà chúng tôi có. Khi phà tiến về bờ, cô gái từ từ biến mất, chỉ để lại cảm giác nghẹn ngào trong lòng Khánh. Anh đứng nhìn bến cảng, nhận ra rằng những linh hồn này sẽ không thể siêu thoát cho đến khi câu chuyện của họ được kể lại, cho dù có sống trong bóng tối hay bị lãng quên. Khánh biết rằng những linh hồn trên chuyến phà Hậu Giang sẽ mãi ám ảnh anh, không phải bằng nỗi sợ,
mà bằng sự thật đau lòng về sự lãng quên mà họ phải chịu đựng. Khánh bắt đầu nhận ra rằng những đêm trên chuyến phà Hậu Giang không chỉ là những chuyến đi bình thường. Mỗi lần phà rời bến, anh lại cảm thấy như mình đang dấn thân vào một thế giới khác, nơi quá khứ và hiện tại giao thoa, nơi linh hồn vẫn còn vương vấn với thế gian. Dù đã quen với những linh hồn anh gặp, nhưng đêm nay, một cảm giác khác lạ lại bao trùm. Khi phà rời bến, Khánh đi dọc theo lan can, đôi mắt nhìn về phía dòng sông tối đen. Làn sóng vỗ vào thân phà nghe văng vẳng trong đêm, nhưng không gian đột nhiên tĩnh lặng đến mức lạ kỳ. Khánh dừng lại, cảm nhận có một cái gì đó đang hiện diện. Một thứ không thể nhìn thấy, nhưng lại có thể cảm nhận rất rõ. Chợt một tiếng thở dài vang lên từ phía sau. Khánh quay lại, và lần này là một người đàn ông trung niên, ăn mặc giản dị, khuôn mặt khắc khổ, ánh mắt hoang mang. Người đàn ông nhìn Khánh, đôi mắt như muốn nói điều gì đó, nhưng lại không thể thốt ra lời. Ông là ai? Khánh hỏi, giọng anh bối rối. Người đàn ông không trả lời ngay. Sau một lát im lặng, ông ta mới lên tiếng, giọng nói khản đặc, như thể đã lâu không nói chuyện. Cậu có thấy bóng dáng những người đã ra đi không? Khánh cảm thấy một sự lạnh lẽo chạy dọc sống lưng. Người đàn ông này có vẻ là một linh hồn khác. Nhưng điều kỳ lạ là ông không giống những linh hồn mà Khánh đã gặp trước đây. Ông ta có vẻ như vẫn chưa chấp nhận cái chết của mình. Ông không thể siêu thoát sao? Khánh hỏi, cố gắng giữ bình tĩnh. Người đàn ông nhìn xuống rồi từ từ đáp. Chúng tôi không thể siêu thoát vì chúng tôi không biết mình đã chết. Không ai thông báo cho chúng tôi. Chúng tôi cứ mãi sống giữa dòng sông này, đi qua đi lại mà không nhận ra cái chết đã đến với mình. Khánh cảm thấy nghẹn ngào. Những linh hồn này không phải vì sự lãng quên mà bị mắc kẹt. Họ bị mắc kẹt vì không hề biết mình đã ra đi. Một cảm giác thương xót tràn ngập trái tim anh. Người đàn ông lại thở dài, rồi biến mất vào không gian tối tăm như một làn sương mù tan dần vào không khí. Phà vẫn tiếp tục lướt trên mặt sông, nhưng Khánh biết rằng những linh hồn này, những người chưa nhận ra sự thật về cái chết, sẽ còn đi qua đi lại trên chuyến phà Hậu Giang, mãi mãi không thể tìm thấy bến bờ của sự giải thoát. Khánh thầm hứa rằng mình sẽ không quên họ. Câu chuyện của họ sẽ mãi sống trong lòng anh, như một lời nhắc nhở về những linh hồn không có cơ hội để nói lời từ biệt. Đêm nay, sương giăng mờ mịt trên mặt sông, bao phủ cả chiếc phà trong một màn trắng đục kỳ lạ. Khánh đứng tựa vào lan can, đôi mắt đăm chiêu nhìn về phía xa. Anh cảm nhận được một sự bất an dâng lên từ sâu thẳm trong lòng. Chuyến phà lặng lẽ trôi trên mặt nước, và không gian xung quanh như đông cứng lại. Bỗng dưng, tiếng nước khua động nhẹ nhàng vang lên từ phía đuôi phà. Khánh quay đầu lại và rùng mình khi thấy một bóng dáng nhỏ nhắn đang ngồi chênh vênh nơi mép phà. Đó là một cậu bé chừng 10 tuổi, đôi chân đung đưa qua lại, đôi mắt hướng về dòng sông như thể đang chờ đợi điều gì. Khánh tiến lại gần, nhẹ nhàng hỏi, em đang chờ ai à? Cậu bé không đáp, chỉ cúi mặt. Nhưng Khánh có thể nghe rõ tiếng thở dài nặng nề từ cậu. Làn da cậu tái nhợt, bộ quần áo cũ kỹ ướt sũng nước nhỏ từng giọt xuống sàn phà. Cậu bé đột nhiên ngước mắt lên nhìn Khánh và anh suýt ngã ngửa khi thấy đôi mắt cậu ta trống rỗng, không có tròng đen, chỉ là hai hố sâu hun hút. Chú ơi, chú có thấy mẹ con không? Cậu bé hỏi, giọng nói văng vẳng như vọng lại từ nơi xa xôi. Mẹ con hứa sẽ quay lại đón con, nhưng con đợi lâu lắm rồi. Khánh cảm thấy lạnh buốt cả sống lưng. Anh lắp bắp, mẹ em, bà ấy đâu rồi? Cậu bé cúi đầu, bàn tay nhỏ bé bám chặt vào thành phà, nước mắt vô hình rơi xuống hòa vào dòng sông đen kịt. Mẹ con bảo con ở lại đây, đợi mẹ. Nhưng mẹ đi mãi không về. Khánh nhận ra rằng cậu bé đã bị bỏ lại trên chuyến phà này từ rất lâu. Có lẽ trong một đêm định mệnh nào đó, cậu đã vô tình rơi xuống sông mà không ai hay biết. Linh hồn cậu bé vẫn mãi chờ đợi trong vô vọng, không thể rời khỏi nơi đây. Khi Khánh định đưa tay ra an ủi, cậu bé bỗng dưng mờ dần rồi biến mất, chỉ còn lại những vệt nước nhỏ trên sàn phà. Cảm giác đau lòng trào dâng trong lòng Khánh. Anh hiểu rằng con phà này không chỉ chở những hành khách còn sống, mà còn chở theo cả những linh hồn vẫn mãi lạc lối trong ký ức và nỗi đau. Phà tiếp tục lướt đi trong đêm, để lại phía sau một câu chuyện buồn mà chỉ riêng Khánh là người chứng kiến. Gió khuya lạnh lẽo thổi qua, mang theo mùi nước sông tanh nồng đặc trưng. Khánh ngồi trầm ngâm ở một góc trên phà, đôi mắt dõi theo từng gợn sóng lăn tăn dưới mặt nước đen thẫm. Anh tự
hỏi liệu còn bao nhiêu linh hồn lạc lối trên chuyến phà này mà anh chưa gặp. Khi chiếc phà tiến dần đến giữa dòng, Khánh chợt cảm thấy không khí trở nên khác lạ. Một cảm giác âm u bao trùm, không gian như nặng nề hơn. Đúng lúc ấy, anh nghe thấy tiếng rì rầm trò chuyện vang lên từ phía đầu phà. Ban đầu, Khánh tưởng là những hành khách khác, nhưng khi ngẩng đầu lên, anh giật mình khi thấy không có ai ở đó cả. Tò mò, Khánh đứng dậy và tiến về phía phát ra âm thanh. Tại khu vực bung tàu, anh trông thấy một nhóm người đang ngồi tụ lại thành vòng tròn, mặc những bộ quần áo cũ kỹ, sờn rách. Khuôn mặt họ nhợt nhạt, ánh mắt trống rỗng vô hồn. "Chào, mọi người là ai vậy?" Khánh lên tiếng, giọng anh run run. Không ai trả lời. Một người đàn bà lớn tuổi với mái tóc xõa dài quay sang nhìn Khánh. Đôi mắt bà sâu hoắm như chứa đầy bóng tối. "Cậu có thấy họ không? Những người bị bỏ lại." Giọng bà thì thầm, từng lời nói như cắt vào không gian lạnh lẽo. Khánh lùi lại, tim anh đập thình thịch. Anh chợt nhận ra rằng những người trước mặt không hề còn thuộc về cõi sống. Đôi chân anh như chôn chặt xuống sàn khi thấy một người đàn ông trong nhóm từ từ đứng lên, tiến lại gần anh. Ông ta giơ tay ra, làn da nhăn nheo lạnh buốt. "Cậu có thể giúp chúng tôi quay về không?" Khánh nuốt khan, không biết phải phản ứng thế nào. Anh lắc đầu. Tôi không biết phải làm gì." Người đàn ông thở dài, rồi tất cả họ dần mờ đi như làn khói, tan biến trong không khí. Chỉ còn lại một cảm giác lạnh lẽo len lỏi khắp thân thể Khánh. Chiếc phà vẫn lặng lẽ trôi, mang theo những linh hồn mãi mãi mắc kẹt giữa ranh giới của sự sống và cái chết, chờ đợi một ai đó giúp họ tìm được đường về. Khánh thở dài, anh biết rằng những chuyến phà khuya như thế này sẽ không bao giờ còn bình yên với mình nữa. Khánh cảm thấy người mình lạnh toát, dù gió sông không còn thổi mạnh như lúc trước. Anh cố gắng trấn tĩnh bản thân sau cuộc gặp gỡ kỳ lạ với nhóm người bí ẩn. Bước chân run rẩy đưa anh trở lại vị trí cũ, nhưng cảm giác bất an vẫn đeo bám. Phà vẫn lặng lẽ trôi trên mặt nước đen thẳm. Ánh đèn lập lòe phản chiếu những gợn sóng nhỏ. Khánh chợt giật mình khi nghe thấy tiếng bước chân nhẹ nhàng phía sau lưng. Cảm giác có ai đó đang theo dõi khiến anh quay phắt lại. Trước mặt anh là một cô gái mặc áo dài trắng, tóc xõa dài, khuôn mặt tái nhợt, đôi mắt sâu thẳm đầy buồn bã. Cô ấy nhìn Khánh, giọng nói nhẹ như gió thoảng. "Anh có thể giúp em không?" Khánh cứng họng, lùi lại một bước. Giúp chuyện gì?" Cô gái chậm chậm bước đến gần, đôi bàn chân không phát ra bất kỳ âm thanh nào trên sàn gỗ của phà. "Em lạc mẹ. Mẹ em hứa sẽ chờ em trên bến, nhưng em tìm mãi không thấy." Khánh nhìn cô gái, cảm giác quen thuộc ùa về. Chợt anh nhớ lại câu chuyện từng nghe từ một người dân địa phương về một vụ tai nạn xảy ra trên chuyến phà này cách đây 3 năm. Một cô gái trẻ đã rơi xuống sông giữa đêm khuya và không bao giờ trở lại. Người ta bảo linh hồn cô vẫn vất vưởng đi tìm mẹ mình mỗi khi phà qua khúc sông này. Em tên gì?" Khánh hỏi, giọng lạc đi. Cô gái cúi đầu, một giọt nước mắt vô hình rơi xuống sàn phà. "Em không nhớ, chỉ nhớ mẹ dặn em phải đợi, nhưng em đợi mãi mà không thấy mẹ." Khánh cảm thấy lòng mình trĩu nặng. Trước mắt anh không chỉ là một hồn ma vô định, mà là một linh hồn chưa thể nguôi ngoai nỗi đau tìm kiếm người thân. Bỗng nhiên từ phía xa, tiếng động cơ vọng lại. Cô gái giật mình nhìn về hướng đó, rồi từ từ mờ nhạt đi trong không gian. Một làn khói trắng quấn lấy cô trước khi biến mất hoàn toàn. Khánh thẫn thờ nhìn vào khoảng không trước mặt. Anh biết rằng trên chuyến phà này, những linh hồn vẫn mãi đi tìm thứ gì đó chưa thể buông bỏ. Và anh vô tình trở thành người chứng kiến tất cả những nỗi đau còn mắc kẹt nơi đây. Gió đêm thổi qua, mang theo cái lạnh thấm vào da thịt. Khánh ngồi im lặng, ánh mắt lơ đãng nhìn về phía xa, nơi những đốm sáng lập lòe phản chiếu trên mặt sông tối đen. Sau những gì đã trải qua, anh cảm giác chuyến phà này như một ranh giới mong manh giữa thế giới người sống và cõi âm. Đang chìm trong suy nghĩ, Khánh bỗng nghe thấy tiếng róc rách như ai đó đang vẩy nước ngay sát thành phà. Anh quay sang nhìn và chết lặng khi thấy một bàn tay trắng bệch thò lên từ dưới mặt nước. Các ngón tay gầy guộc bấu chặt vào mép phà, từ từ kéo theo một cái đầu ướt sũng, mái tóc dài bết lại che kín khuôn mặt. Khánh đứng bật dậy, lùi lại, tim đập thình thịch. Người phụ nữ ấy dần dần nhô lên, toàn thân ướt đẫm nước sông, áo dài trắng dính chặt vào cơ thể gầy guộc. Một mùi tanh nồng sộc vào mũi anh, khiến Khánh muốn nín thở. Cô ta từ từ ngẩng mặt lên, để lộ một khuôn mặt trắng bệch với đôi mắt trống rỗng, đen ngòm như hai hố sâu không đáy. "Anh thấy tôi, đúng không?"
Giọng nói lạnh lẽo vang lên, hòa lẫn với tiếng sóng vỗ nhẹ. Khánh cứng đờ người, cổ họng nghẹn lại, không thể trả lời. Người phụ nữ tiến sát hơn, bàn tay lạnh toát của cô ta vươn về phía anh như muốn kéo anh xuống nước. Khánh giật mình lùi lại, nhưng chân vấp phải lan can suýt ngã ra sau. Bất chợt, một tiếng còi phà vang lên, phá tan bầu không khí u ám. Người phụ nữ kia giật mình, ánh mắt đau đớn rồi từ từ chìm dần xuống nước, chỉ còn lại những gợn sóng nhỏ lăn tăn trên mặt sông. Khánh thở dốc, mồ hôi túa ra khắp người. Anh biết rằng mình đã chạm mặt với một linh hồn vất vưởng, bị cuốn trôi theo những con nước lạnh lẽo, mãi mãi không tìm thấy lối thoát. Chuyến phà vẫn lặng lẽ trôi trong đêm, mang theo những bí ẩn và những linh hồn mãi còn lưu luyến chốn trần gian. Khánh hiểu rằng những hiện tượng kỳ bí nơi đây sẽ không dễ dàng dừng lại. Sau khi chứng kiến người phụ nữ bí ẩn chìm xuống dòng nước đen, Khánh cố gắng trấn tĩnh bản thân. Anh tự nhủ rằng có thể do mình quá mệt mỏi nên sinh ra ảo giác. Thế nhưng, nỗi ám ảnh về những gì vừa diễn ra vẫn bám giết lấy anh, khiến từng sợi thần kinh trong người căng lên như dây đàn. Tiếng sóng vỗ nhẹ nhẹ vào mạn phà, hòa lẫn trong tiếng máy nổ đều đều. Khánh nhắm mắt hít một hơi thật sâu, nhưng vừa mở mắt ra, anh bỗng giật mình khi thấy một chiếc áo trắng mỏng manh đang trôi lững lờ trên mặt nước, bồng bềnh theo dòng chảy. Lòng Khánh trùng xuống, cảm giác bất an lại dâng lên. Anh dõi theo chiếc áo trôi chậm chậm, rồi nó đột nhiên chìm nghỉm như có một lực vô hình kéo xuống. Tim đập mạnh trong lồng ngực, Khánh cố ngoảnh mặt đi nơi khác để không nhìn thấy thêm điều gì kỳ quái. Nhưng đúng lúc ấy, một âm thanh khe khẽ vang lên sau lưng anh. Tiếng cười khúc khích của một đứa trẻ. Khánh cứng người. Anh quay lại và sững sờ khi thấy một bé gái khoảng 7-8 tuổi đang ngồi ngay trên ghế bên cạnh. Đứa trẻ mặc bộ đồ cũ kỹ, tóc xõa rối bù, đôi mắt to tròn nhưng không có tròng trắng, chỉ toàn màu đen sâu thẳm. "Chú ơi, chú thấy mẹ cháu không?" Đứa bé cất giọng yếu ớt khiến Khánh rợn tóc gáy. Khánh lắp bắp: Mẹ cháu đâu?" Cô bé cúi đầu, bàn tay nhỏ nhắn siết chặt vào nhau. "Mẹ cháu chìm dưới sông, mẹ bảo cháu đợi trên phà, nhưng cháu đợi lâu lắm rồi." Nghe đến đây, Khánh cảm giác lạnh buốt sống lưng. Anh nhớ đến vụ tai nạn năm nào mà người ta vẫn thường kể lại. Một người phụ nữ và con gái nhỏ không may rơi xuống nước trong một đêm mưa gió. Chỉ có thi thể người mẹ được tìm thấy, còn đứa bé thì mãi mãi mất tích. Khánh run rẩy, không biết nên làm gì, nhưng ngay khi anh vừa chớp mắt, đứa bé đã biến mất, chỉ để lại một làn sương mỏng bao phủ chỗ ngồi. Cơn gió lạnh lùa qua, Khánh dùng mình nhận ra trên chuyến phà này không chỉ có mình anh là người sống. Khánh ngồi lặng trên ghế, bàn tay siết chặt vào thành phà lạnh buốt. Cơn gió sông thổi qua mang theo hơi nước lạnh lẽo, nhưng điều khiến anh ớn lạnh hơn cả là những gì vừa xảy ra. Đứa bé, chiếc áo trắng và những đôi mắt trống rỗng. Bất giác, Khánh nghe thấy tiếng thì thầm văng vẳng bên tai. Giọng nói nhỏ nhẹ, đứt quãng như vọng lại từ xa xăm. "Trả lại cho tôi." Anh quay phát lại, nhưng phía sau không có ai. Nhịp tim tăng nhanh, anh đảo mắt nhìn khắp phà, chỉ thấy vài hành khách đang say ngủ, không ai tỏ ra có gì bất thường. Khánh hít một hơi thật sâu, tự trấn an mình, nhưng tiếng thì thầm lại vang lên, lần này rõ hơn. "Trả lại cho tôi." Lần theo âm thanh, Khánh rụt rè tiến về phía mũi phà. Nơi đó có một người đàn ông đứng lặng lẽ, lưng quay về phía anh. Bộ quần áo cũ kỹ, ướt sũng nước, nhỏ từng giọt xuống sàn gỗ. "Chú ơi!" Khánh run giọng lên tiếng. Người đàn ông không đáp, chỉ từ từ quay lại. Khi gương mặt lộ ra dưới ánh đèn mờ, Khánh chết lặng. Khuôn mặt ấy nhợt nhạt như xác chết, đôi mắt vô hồn sâu hoắm, hai dòng nước đen xì chảy dài xuống tận cằm. Khánh lùi lại, nhưng người đàn ông bỗng đưa tay về phía anh, giọng nói lạnh lẽo. "Trả lại cho tôi, vật đó là của tôi." Khánh hoảng loạn nhìn xuống tay mình, chiếc nhẫn bạc cũ kỹ mà anh nhặt được khi bước lên phà. Anh chưa kịp suy nghĩ gì thì bàn tay lạnh buốt của người đàn ông kia đã siết chặt lấy cổ tay anh. Khánh la lên, giật mạnh tay và quăng chiếc nhẫn xuống sông. Chỉ trong chớp mắt, người đàn ông ấy tan biến như làn khói. Anh thở hổn hển, tim đập loạn xạ. Nhìn ra dòng nước tối đen, Khánh hiểu rằng không phải mọi thứ nhặt được đều có thể giữ lại, và có những thứ thuộc về cõi âm mà con người không nên động vào. Phà tiếp tục chậm chậm lướt đi, mang theo những câu chuyện chưa bao giờ có hồi kết. Sau khi quăng chiếc nhẫn xuống sông, Khánh đứng lặng người, tim vẫn đập thình thịch trong lồng ngực. Cơn gió lạnh từ mặt nước thổi lên khiến anh rùng mình.
Anh tự nhủ rằng có lẽ mọi chuyện đã kết thúc, nhưng cảm giác bất an vẫn còn đó, len lỏi từng ngóc ngách trong suy nghĩ. Bỗng nhiên, từ phía cuối phà, một tiếng rì rầm kỳ lạ vang lên. Khánh quay đầu nhìn về hướng phát ra âm thanh, chỉ thấy một người phụ nữ lớn tuổi đang ngồi thẫn thờ, đôi mắt vô hồn nhìn ra giữa dòng sông. Mái tóc bà ta rũ rượi, đôi tay gầy guộc nắm chặt một tấm khăn rách tả tơi. Anh bước đến gần, nhẹ nhàng hỏi: "Bác ơi, bác có sao không?" Người phụ nữ chậm rãi quay lại, ánh mắt mệt mỏi nhưng đầy u uất. Tôi đang đợi con trai tôi. Nó đi rồi, nhưng tôi vẫn chưa tìm thấy nó." Bà ta nói giọng thều thào rồi chỉ tay về phía xa. Khánh nhìn theo hướng bà chỉ, tim như muốn rơi ra ngoài lồng ngực khi thấy một bóng người thấp thoáng dưới dòng nước. Hình dáng ấy mờ nhạt nhưng rõ ràng là của một cậu bé chừng 10 tuổi đang giơ tay vẫy anh. Khánh lắp bắp, lùi lại một bước. Cậu bé đó là ai?" Người phụ nữ không trả lời, chỉ cúi gục đầu, đôi vai run rẩy. Một làn gió lạnh lẽo lướt qua và khi Khánh nhìn lại, cậu bé đã biến mất. Nhưng ngay khoảnh khắc ấy, anh chợt nhận ra dưới chân mình có một vũng nước nhỏ, dường như vừa có ai đó bước qua. Hoảng hốt, Khánh quay sang định gọi người phụ nữ kia thì giật mình khi thấy chỗ ngồi trống trơn. Bà ta đã biến mất, để lại tấm khăn cũ vương lại trên ghế. Khánh vội vàng chạy đến, nhưng khi cầm tấm khăn lên, anh sững sờ khi nhận ra nó ẩm ướt lạnh buốt và phảng phất một mùi tanh kỳ lạ. Phà tiếp tục trôi và Khánh biết rằng những linh hồn vất vưởng trên chuyến phà này vẫn còn nhiều lắm. Họ vẫn đang tìm kiếm điều gì đó, hoặc ai đó. Khánh siết chặt tấm khăn ướt lạnh trong tay, lòng dâng lên một nỗi sợ hãi khó tả. Anh nhìn quanh, cố tìm lại người phụ nữ kỳ lạ khi nãy, nhưng bóng dáng bà ta đã biến mất như chưa từng tồn tại. Phà vẫn chậm chậm rẽ nước, ánh đèn vàng vọt chiếu xuống mặt sông tĩnh lặng, phản chiếu những gợn sóng lăn tăn. Khánh thở dài, nghĩ rằng mình nên quay lại chỗ ngồi để quên đi những gì vừa chứng kiến. Nhưng khi anh vừa xoay người, một giọng nói khe khẽ bất chợt vang lên từ phía sau. "Anh Dì ơi, anh có thấy mẹ em không?" Khánh giật mình quay lại. Trước mặt anh là cậu bé khi nãy, vẫn với đôi mắt đen sâu thẳm đầy ai oán. Bộ quần áo cũ kỹ của cậu nhỏ giọt nước, đôi chân trần tái nhợt đứng ngay sát mép phà. Khánh lùi lại một bước, tim đập loạn xạ. Em tìm mẹ à?" Anh cố giữ bình tĩnh, giọng nói có phần lắp bắp. Cậu bé gật đầu rồi chỉ tay xuống mặt nước đen ngòm, nơi vừa có những gợn sóng nhỏ lan tỏa. "Mẹ em ở dưới kia." Khánh nuốt khan, không dám nhìn theo. Bất chợt, một bàn tay lạnh buốt bám lấy cổ tay anh. Khánh giật mình hét lên, nhưng khi nhìn xuống, chẳng có gì cả. Cậu bé đã biến mất. Chỉ có vết nước loang lổ trên sàn gỗ và một cảm giác ớn lạnh bao trùm khắp cơ thể. Anh thở dốc, quay đầu chạy về phía khoang chính, nhưng vừa bước đi được vài bước, giọng nói yếu ớt của cậu bé lại vang lên ngay sát bên tai. "Đừng đi, đừng bỏ em lại." Khánh cảm giác gáy mình lạnh toát. Không dám quay đầu, anh chạy thục mạng vào khoang, tim đập thình thịch, tay run rẩy bám lấy ghế. Những hành khách khác vẫn đang ngủ say, như thể không có chuyện gì xảy ra. Ngoài kia, dòng sông vẫn lặng lẽ trôi, nhưng trong làn nước tối đen ấy, Khánh biết rằng có những linh hồn vẫn đang âm thầm dõi theo anh. Khánh ngồi phịch xuống ghế, thở dốc, tim đập loạn nhịp. Anh đưa tay lên lau mồ hôi lạnh trên trán, nhưng bàn tay vẫn run lên bần bật. Nhìn quanh khoang phà, mọi người vẫn say ngủ, dường như chẳng hề hay biết những chuyện kỳ quái đang xảy ra. Bỗng, từ bên ngoài khoang, một tiếng cộp cộp vang lên đều đặn, như tiếng bước chân ai đó nện xuống sàn gỗ. Khánh cứng người, căng tai lắng nghe, tiếng bước chân chậm rãi nặng nề, càng lúc càng gần. Anh nín thở, tim muốn nhảy ra khỏi lồng ngực khi thấy từ cánh cửa khoang, một cái bóng mờ nhạt dần dần xuất hiện. Đó là một người đàn ông cao gầy, khoác trên mình chiếc áo nâu bạc phết, đôi mắt hõm sâu vô hồn. Ông ta đứng lặng ở ngưỡng cửa, ánh mắt xoáy sâu vào Khánh, khiến anh cứng đờ. Người đàn ông cất giọng trầm khàn rợn người. "Cậu, có thấy ai đi ngang qua đây không?" Khánh há hốc miệng, không thốt nên lời. Toàn thân anh cứng đờ, mồ hôi túa ra khắp lưng áo. Người đàn ông tiến thêm một bước, mùi tanh nồng của bùn đất ẩm ướt tỏa ra xung quanh. Khánh lắc đầu liên tục, không dám thở mạnh. Đột nhiên, người đàn ông bật cười khủng khục, giọng nói như tiếng gió rít. "Cậu sẽ sớm thấy thôi." Vừa dứt lời, thân hình ông ta mờ dần rồi tan biến trong làn khói mờ ảo. Một cơn gió lạnh buốt lùa qua khiến Khánh rùng mình, cảm giác như vừa thoát khỏi một cơn ác mộng kinh hoàng. Khánh nhìn xuống chân mình. Trên sàn gỗ là những dấu chân ướt, kéo dài từ cửa đến chỗ anh đang ngồi. Chúng nhỏ dần rồi biến mất.
cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Anh chợt nhận ra rằng có lẽ chuyến phà này không chỉ đơn giản là chở người sống, mà còn là nơi trú ngụ của những linh hồn vất vưởng, vẫn mãi kiếm tìm một điều gì đó chưa trọn vẹn. Khánh cố gắng trấn tĩnh, nhưng cảm giác rờn rợn vẫn bám giết lấy anh. Anh liếc nhìn đồng hồ, đã gần 1 giờ sáng, dòng sông Hậu vẫn cuộn chảy trong màn đêm, mặt nước phẳng lặng như tấm gương phản chiếu những tia sáng lờ mờ từ đèn phà. Đang định nhắm mắt cố ngủ để quên đi những chuyện kỳ quái, Khánh chợt nghe thấy tiếng thì thầm khe khẽ phía sau lưng. Giọng nói yếu ớt như vọng lên từ xa xăm. Cứu tôi! Làm ơn! Cứu tôi! Lồng ngực Khánh thắt lại. Anh quay đầu nhìn ra phía sau khoang phà, nơi có những chiếc ghế trống trải. Trên một trong những chiếc ghế, một bóng dáng nhỏ bé co ro, đôi mắt tròn xoe ánh lên trong đêm tối. Đó là một cô gái trẻ, mái tóc dài ướt sũng, áo trắng bết chặt vào người, đôi chân trần thõng xuống sàn, nhỏ nước tong tỏng. Khánh run rẩy tiến lại gần, giọng anh lạc đi. Cô là ai? Cô gái ngẩng đầu lên, khuôn mặt xanh xao đến rợn người, đôi mắt thâm quầng đầy tuyệt vọng. Anh có nhớ tôi không? Tôi từng đi chuyến phà này, nhưng tôi đã không bao giờ tới được bờ bên kia. Lời nói của cô như một nhát dao lạnh lẽo, cắt vào trí óc Khánh. Anh lùi lại, tim đập thình thịch. Cô đã chết. Cô gái không trả lời, chỉ cúi gằm mặt, vai run lên bần bật. Bất ngờ, một bàn tay lạnh toát từ dưới sàn phà vươn lên, nắm chặt lấy cổ chân Khánh. Anh thét lên, giật chân khỏi bàn tay vô hình và loạng choạng ngã về phía sau. Khi ngẩng lên, cô gái đã biến mất, chỉ còn lại một vệt nước dài dẫn ra mép phà. Khánh run rẩy, nhìn ra ngoài dòng sông tối tăm, nơi những con sóng nhẹ nhàng vỗ vào mạn thuyền. Hình như từ xa xa, một khuôn mặt trắng bệch đang ngoi lên khỏi mặt nước, đôi mắt trừng trừng nhìn anh. Chuyến phà tiếp tục lướt đi, mang theo nỗi sợ hãi ngày càng lớn dần trong lòng Khánh. Anh bắt đầu hiểu rằng những linh hồn ấy chưa bao giờ rời khỏi nơi đây. Khánh ngồi thừ người, ánh mắt đờ đẫn nhìn ra ngoài. Chuyến phà vẫn im lặng trôi trên dòng sông, nhưng sự yên bình ấy lại khiến anh cảm thấy như đang ở trong một thế giới khác, nơi cái chết và sự sống đan xen không thể tách rời. Anh lắng nghe từng tiếng sóng vỗ nhẹ vào mạn thuyền, nhưng không thể nào xua tan được cảm giác rờn rợn, đeo bám. Bất chợt, một tiếng động lớn vang lên, làm Khánh giật mình quay lại. Tiếng kim loại va vào nhau, như thể ai đó đang ném vật nặng xuống sàn phà. Khi anh nhìn về phía cuối khoang, một cảnh tượng kỳ lạ hiện ra. Một chiếc đèn lồng cũ tự động nhấp nháy sáng, rồi lập lòe tắt đi, tạo ra một không gian mờ ảo kỳ quái. Khánh rùng mình đứng dậy đi đến gần chiếc đèn. Nhưng khi anh vừa bước đến, một làn gió lạnh thổi qua, làm ngọn đèn lộn nhào, vỡ tung. Cảnh vật xung quanh bỗng nhiên trở nên mờ mịt, như thể toàn bộ không gian đã chìm vào một làn sương u ám. Ngay trong giây phút đó, một bóng người xuất hiện trước mặt anh. Khánh ngẩn người, đó là một người phụ nữ, khuôn mặt xanh xao, mái tóc dài rối bù che kín cả tầm mắt. Cô ta đứng đó, nhìn Khánh mà không hề nhúc nhích. Khánh lùi lại một bước, run rẩy hỏi. Cô muốn gì? Người phụ nữ không trả lời, chỉ từ từ đưa tay lên, chỉ vào phía dòng sông. Khánh nhìn theo hướng tay cô, chỉ thấy một bóng người đang nổi lên giữa dòng nước đen. Đó là một người đàn ông, gương mặt khắc sâu nỗi đau đớn và tuyệt vọng. Anh ta chìm dần xuống, biến mất trong những đợt sóng cuộn lên. Khánh bàng hoàng, trái tim như muốn vỡ vụn. Những linh hồn ấy không chỉ là bóng ma trong đêm tối, mà là những người đã mất đi cuộc sống đầy dở dang. Họ không thể rời khỏi chuyến phà này, mãi mãi gắn liền với dòng sông Hậu Giang. Chuyến phà lại tiếp tục lướt đi trong sự im lặng đáng sợ, mang theo những linh hồn không bao giờ tìm được sự yên nghỉ. Khánh biết rằng, có lẽ chuyến đi này sẽ không bao giờ kết thúc đối với họ. Khánh không thể rời mắt khỏi mặt nước đen sâu thẳm, như thể đang chờ đợi điều gì đó. Đêm càng lúc càng yên tĩnh, nhưng nỗi sợ hãi trong anh lại càng dâng lên. Dòng sông Hậu Giang không chỉ là một nơi chở người từ bờ này sang bờ kia, mà giờ đây nó như là một con đường nối liền thế giới sống và thế giới linh hồn. Khánh thở dài, nhìn xung quanh. Những hành khách trên phà vẫn ngủ say, như thể không hề hay biết những điều kỳ lạ đang xảy ra. Anh nhìn xuống tay mình, cảm giác lạnh ngắt từ cổ tay lan dần ra khắp cơ thể. Anh không thể giải thích nổi cái cảm giác như có ai đó đang đứng sau lưng mình. Bất chợt, một tiếng cười khúc khích vang lên, lạ lẫm và vô cùng ma quái. Tiếng cười nhỏ dần rồi biến mất. Khánh quay lại, tim thót lên, nhưng chẳng thấy gì ngoài bóng tối mịt mù. Anh ngẩng lên,
và bất ngờ thấy một cô gái đứng ở mép phà, tay cầm một chiếc gương cổ. Ánh sáng yếu ớt từ đèn phà phản chiếu lên gương mặt cô, khiến vẻ đẹp của cô trở nên ma mị. Mái tóc dài đen nhánh của cô lay động trong gió, đôi mắt đen sâu hun hút nhìn Khánh. Khánh bước lại gần nhưng cô gái không nói gì, chỉ lặng lẽ giơ chiếc gương về phía anh. Ánh sáng từ gương phản chiếu, nhưng hình ảnh trong đó không phải là Khánh. Thay vào đó, đó là một người đàn ông khác, mặt mũi đầy vết thương, như thể đã chết từ lâu. Anh ta nhìn chằm chằm vào Khánh với ánh mắt đầy thù hận. Khánh lùi lại, ánh mắt hoảng loạn. Khi nhìn lại, cô gái đã biến mất, chiếc gương cũng không còn nữa. Chỉ còn lại tiếng sóng vỗ đều đều, như một lời nhắc nhở rằng những linh hồn không thể rời đi, họ vẫn luôn hiện diện, dù có muốn hay không. Chuyến phà tiếp tục lướt qua những con sóng tối tăm, và Khánh hiểu rằng có lẽ sẽ không bao giờ có sự yên tĩnh trên dòng sông này nữa. Chuyến phà tiếp tục cắt qua mặt sông đen kịt, nhưng trong lòng Khánh, mọi thứ đã thay đổi. Anh cảm thấy như bản thân không còn chỉ là một hành khách trên chuyến đi này, mà trở thành một phần của một câu chuyện ma ám kéo dài vô tận. Mọi thứ xung quanh anh đều trở nên mờ mịt, không rõ thật hay giả, sống hay chết. Lúc này, ánh sáng từ đèn phà yếu dần và một làn sương mù dày đặc bất ngờ tràn đến, bao phủ lấy mọi thứ. Khánh đứng dậy, nhưng càng bước, anh lại cảm thấy như mình đang lạc vào một không gian khác. Một không gian không thuộc về thế giới này. Bỗng nhiên, tiếng chân bước nặng nề từ đâu đó vang lên. Khánh quay lại, nhìn thấy một người đàn ông cao lớn, gương mặt không rõ, chỉ thấy đôi mắt trống rỗng nhìn anh chằm chằm. Người này đi thẳng về phía Khánh, không nói lời nào, chỉ tiến đến gần hơn, hơi thở của anh ta nặng nề, như đang mang một nỗi uất hận vô cùng. Khánh hoảng hốt, lùi lại vài bước, nhưng người đàn ông vẫn tiến về phía anh. Đột nhiên, một tiếng hét lớn vang lên từ khoang phà, làm Khánh giật mình quay lại. Tiếng hét không phải từ một người bình thường, mà là từ một người đang đau đớn, như thể linh hồn ấy đang kêu gọi sự cứu rỗi. Khánh lập tức quay người nhìn về phía khoang phà. Một hình bóng khác xuất hiện, là một bà lão với mái tóc bạc trắng, tay cầm một cây gậy gỗ, khuôn mặt nhăn nheo đầy vẻ hoảng hốt. Bà lão nhìn Khánh và nói, giọng khàn đặc, "Cậu là người tiếp theo. Không thể trốn thoát được đâu." Khánh rùng mình không dám nhìn thêm nữa. Mọi thứ xung quanh anh như dần biến mất, chỉ còn lại những linh hồn xung quanh, những tiếng thở dài, những lời thì thầm. Những linh hồn không bao giờ yên nghỉ, không bao giờ ra đi. Họ đã bị mắc kẹt trong chuyến phà này mãi mãi. Khánh bối rối, cảm giác sợ hãi bao trùm lấy anh, không thể tìm ra lối thoát. Chuyến phà cứ tiếp tục tiến về phía trước, và anh hiểu rằng có lẽ chính anh cũng đã trở thành một phần của hành trình này. Chuyến phà tiếp tục lướt trên mặt sông, nhưng Khánh cảm thấy như không còn sự an yên nào trên con tàu này nữa. Mặc dù trời vẫn tối, nhưng cái lạnh mơ hồ bám lấy từng sợi tóc, từng thớ thịt của anh. Dường như không gian xung quanh anh đã bị bao phủ bởi một lớp sương mù dày đặc. Nhưng không phải là sương bình thường. Đây là thứ hơi lạnh của những linh hồn chưa thể yên nghỉ, những linh hồn vướng mắc trong cõi u minh. Khánh bước đi một cách vô thức. Từng bước chân lặng lẽ vang lên trong không gian tĩnh lặng. Bất chợt, một tiếng động nhỏ làm anh giật mình. Khánh quay lại và nhìn thấy một đôi mắt đỏ ngầu lóe lên trong bóng tối. Đôi mắt ấy như đang nhìn thấu tận tận trong lòng anh, khiến mọi nỗi sợ hãi trong anh trỗi dậy mạnh mẽ. Không ai khác ngoài một người phụ nữ, với làn da trắng bệch, mái tóc rối bù, đôi môi tái nhợt. Cô ta đứng ngay bên cạnh Khánh, gương mặt không chút cảm xúc, nhưng ánh mắt ấy lại chứa đựng một sự đau đớn tột cùng. Khánh khẽ thở hổn hển, không dám động đậy. "Bạn có thể giúp tôi không?" Cô gái thì thầm, giọng khàn khàn như tiếng xé rách. Khánh nhìn vào đôi mắt của cô, cảm giác như cô gái này đã không còn là người sống, mà chỉ là một linh hồn vất vưởng, không thể tìm được sự yên nghỉ. Khánh nuốt nước bọt, đôi tay run rẩy. Cô muốn gì?" "Thả tôi ra khỏi đây," cô gái nói, bước gần hơn về phía anh. "Chỉ có cách khiến tôi được giải thoát là để tôi tìm thấy sự an nghỉ." Khánh hoang mang. Cô gái không phải là người duy nhất. Anh nhận thấy xung quanh mình còn có nhiều bóng dáng mờ nhạt khác đang đứng lẩn khuất trong bóng tối. Những linh hồn ấy không nói gì, nhưng ánh mắt trống rỗng của họ như khắc sâu trong tim anh một nỗi sợ hãi vô hình. Khánh không thể thốt lên lời. Anh cảm thấy mình đang đứng giữa một vùng đất linh hồn, nơi mà quá khứ và hiện tại lẫn vào nhau. Những linh hồn trên chuyến phà này đã không còn đơn thuần là những bóng ma.
Họ là những sinh mệnh bị vướng mắc giữa hai thế giới, không thể siêu thoát, mãi mãi lang thang trên dòng sông Hậu Giang. Khánh khép mắt lại nhưng không thể xua đi được những hình ảnh đó. Chuyến phà vẫn lướt đi, mang theo anh, mang theo những linh hồn chưa thể đi vào sự an nghỉ vĩnh viễn. Chuyến phà tiếp tục chậm chậm lướt trên mặt sông. Nhưng lần này, Khánh cảm giác như anh không còn là người duy nhất tồn tại trên con tàu này. Cảm giác đó ngày càng rõ rệt khi anh nhìn quanh, thấy những bóng hình lướt qua trong bóng tối như những linh hồn không tên. Anh không thể xác định rõ họ là ai, nhưng ánh mắt của họ, ánh mắt vô hồn và tuyệt vọng, cứ đeo bám anh từng giây. Khánh đứng bất động, mắt dõi về phía trước. Một cơn gió lạnh buốt thổi qua, mang theo một mùi tanh nồng. Anh chợt nhớ đến những lời cô gái với đôi mắt đỏ ngầu đã nói. Và rồi, một hình bóng khác xuất hiện trước mặt anh. Là một ông lão với bộ quần áo xộc xệch, khuôn mặt hằn sâu những nếp nhăn thời gian. Ông lão nhìn Khánh và khẽ mỉm cười. Nhưng nụ cười ấy không phải là nụ cười của sự vui vẻ. Cậu sẽ không ra khỏi đây được đâu, ông lão nói, giọng khàn khàn như có một nỗi buồn sâu thẳm. Khánh hoảng sợ, muốn quay lưng bỏ chạy, nhưng chân anh như bị đóng chặt vào mặt sàn phà. Một sự hiện diện vô hình giữ chặt anh lại, không thể đi tiếp. Và rồi, như một ánh sáng yếu ớt trong bóng tối, phà đột ngột dừng lại. Tất cả xung quanh Khánh trở nên im ắng, nhưng những linh hồn đó vẫn quanh quẩn. Khánh nhận ra rằng con phà này không chỉ là phương tiện đưa người từ bờ này sang bờ kia, mà còn là một cõi u minh, nơi những linh hồn bị mắc kẹt mãi mãi. Anh đã trở thành một phần của hành trình này, không thể quay lại, cũng không thể thoát khỏi. Chuyến phà với những linh hồn không bao giờ yên nghỉ, tiếp tục trôi giữa dòng sông Hậu Giang.